Đại học liệu có nhàm chán? Bạn có suy nghĩ như thế nào về đại học và bạn nghĩ sao về sự lựa chọn gap year? Gap year là dạng như chúng ta thi rồi bảo lưu kết quả học tập, sau đó đi trải nghiệm 1 năm rồi mới vào đại học. Cảm ơn câu hỏi rất là hay của các bạn. Thì đối với mình thì mình hiện tại đang là một sinh viên chuẩn bị vào năm 2 đại học của ngành quản trị marketing tại trường Đại học Anh Quốc Việt Nam. Thì đối với mình đại học là một nơi rất là kỳ lạ, và nó kỳ lạ theo một hướng tích cực. Và tại sao lại nói là nó khá là kỳ lạ với mình? Tại vì mình là một bạn đã trải qua hết 12 năm ở các trường cấp 2 và cấp 3 đều là những trường công lập. Nhưng mà khi đến đại học ý, thì mình lại có một cái cơ hội để mình vào một cái trường đại học quốc tế. Và được đến với một cái môi trường quốc tế là một cái gì đó rất là lớn lao, và đó là một cái sự thay đổi rất là lớn, là một cuộc cách mạng rất lớn đối với cuộc đời của mình cho đến thời điểm hiện tại. Và cái việc mà mình được vào đại học nó thay đổi rất là nhiều những thứ về cả cách sống, cách suy nghĩ, cách tư duy của mình, cũng như là cái cách mình nhìn nhận thế giới, cũng như là cái quan điểm của mình, cái perspective của mình, cái góc nhìn của mình rất là khác so với là thời mình học cấp 2 hay là cấp 3 ở những trường công nói chung, và ở những năm còn dưới tốt nghiệp nói riêng. Đấy, thì đối với mình đại học là một nơi để mình trải nghiệm hết sức. Tại vì là khi mà mình còn là học sinh của cấp 2 và cấp 3 ấy, thì mình không có quá nhiều cơ hội để mình trải nghiệm một số những cái hoạt động mà chỉ có đại học mới có và chỉ có những trường đại học quốc tế mới có. Nên là khi được vào một cái đại học quốc tế thì nó giống như là một cái xã hội thu nhỏ đối với mình. Và những gì mình đang trải qua hiện tại nó khá là giống với những gì mình sẽ trải qua khi mà mình bước ra ngoài đời thật. Chỉ có điều là khi bước ra ngoài đời thật thì nó sẽ phóng đại lên khoảng 10 hoặc là 100 lần đi nữa. Thì mình nghĩ cái môi trường đại học là một cái môi trường để chuẩn bị cho mình về những cái đấy. Còn về mặt kiến thức thì đúng là cái lựa chọn là mình sẽ học đại học là một cái rất là sáng suốt. Tại vì mình sẽ được học đúng với cái chuyên ngành của mình mong muốn. Tức là mình chọn ngành marketing và mình học được rất là nhiều thứ về doanh nghiệp và cách promote sản phẩm của mình, cũng như là nâng tầm thương hiệu sau này. Và mình đã áp dụng những cái gì mình học được ở bậc đại học, ở năm nhất đại học, và một cái startup của riêng mình là cái Morningstar Community, cũng như là để xây dựng personal branding cho bản thân qua những trang blog và những kênh podcast, ví dụ như là The Justin Guy chẳng hạn. Đấy. Còn về những cái bạn mà họ không chọn đại học mà họ lại chọn gap year thì nó hoàn toàn không sao cả, miễn là bạn cảm thấy là bạn sẵn sàng cho cái việc đó. Tại vì là cái việc học hay là không học đi nữa thì cuối cùng nó cũng nằm ở chỗ là quyết định của mỗi người như thế nào. Và không có ai có quyền hoặc là có thể áp đặt một cái quy chuẩn của xã hội lên bất kỳ một cá nhân nào cả, miễn là cái việc làm đó không gây ảnh hưởng tới người khác là được. Đấy. Thì bản thân mình nghĩ là các bạn mà họ chọn gap year cũng là những người mà họ đã suy nghĩ rất là kỹ rồi. Tại vì gap year là một quyết định rất là quan trọng. Và cái việc học hay là không học thì suy ra cho cùng thì nó vẫn là lựa chọn của họ. Với những bạn mà họ chọn học đại học thì họ có thể là ok, bây giờ mình rất là sẵn sàng cho higher education rồi, tức là mình đã sẵn sàng cho một bậc giáo dục cao hơn. Còn những bạn chọn gap year có thể là do rất là nhiều lý do, như là các bạn ấy nghĩ là ok, mình đã học chăm chỉ 12 năm rồi và mình muốn có 1-2 năm để break chẳng hạn. Đấy, thì họ chọn gap year để họ có thể đi làm, họ tận hưởng cuộc sống của họ theo cách mà họ mong muốn, ví dụ vậy. Nên là khi mà các bạn ra một cái quyết định là các bạn học gap year ấy, thì mình cũng nghĩ là các bạn nên vạch ra sẵn là trong cái gap year đấy các bạn sẽ làm gì với cuộc đời của mình, và mình sẽ làm gì để mình học được rất là nhiều thứ về những trải nghiệm thực tế chẳng hạn. Ngay cả khi mình không đi học đại học và mình không có học những cái kiến thức quy chuẩn ở trường thì mình sẽ làm gì để mình có thêm kinh nghiệm thực tế cho bản thân, và sau này mình có muốn học đại học hay là không, và nếu có thì mình sẽ chuẩn bị cho cái việc học đại học của mình trong suốt cái năm gap year đó như thế nào. Đó, thì nó hoàn toàn phụ thuộc vào cái ý nghĩ cũng như là cái quyết định và mong muốn của mọi người. Liệu môi trường ở đại học có khác gì nhiều so với ở cấp 3 không?
Và những sự khác biệt đó làm bạn có suy nghĩ như thế nào? Có bị vỡ mộng không? Câu hỏi này là một cái câu hỏi rất là thú vị đối với bản thân mình. Và liệu môi trường ở đại học thì nó có khác gì nhiều so với ở cấp 3 không? Thì mình phải trả lời thật lòng là nó rất là khác. Ở đại học thì nó có vẻ là nó tự do hơn. Và cái tự do ở đây không phải là do ở cấp 3 nó quá tù túng và nó quá bó buộc. Mà cái sự tự do ở đây chính là khi mà mình đã lên bậc đại học rồi ấy, tức là mình đã bước sang ngưỡng cửa của thế giới người lớn ấy, thì mình sẽ có những suy nghĩ khác và có những cái hành động khác. Và sau này mình làm rất là nhiều thứ và mình so sánh với bản thân mình của hiện tại với lại của quá khứ. Và mình nghĩ là nếu là mình của 2-3 năm trước khi mà đang còn lớp 10 hoặc là lớp 11, những năm cấp 2, cấp 3, thì mình sẽ làm cái việc này hoàn toàn khác so với mình làm hiện tại. Vì những việc mình làm hiện tại nó có một phần nó trưởng thành và nó chín chắn hơn trước rất là nhiều. Đó. Và cái việc vào đại học ý nó cũng đánh dấu một cái bước ngoặt trong cái sự phát triển của cuộc đời mình và làm mình cảm thấy những cái suy nghĩ, những cái quyết định của mình nó phóng khoáng hơn và nó đỡ dè chừng hơn so với những năm mà mình còn cấp 3 ấy. Tại vì khi đó mình những cái vốn kiến thức của mình rất là còn hạn chế và mình tiếp xúc với rất là ít người. Nhưng mà khi vào đại học thì nó là một cái môi trường cực kỳ đa dạng và cực kỳ đông đúc và nhiều người. Và bản thân mình cũng phải tập thích nghi với cái thế giới đông đúc đó. Đấy. Và mặc dù là nó rất là khác biệt nhưng mà mình nghĩ là ai cũng đã chuẩn bị cho cái khoảnh khắc này rồi, giống như kiểu là bạn đã chuẩn bị sẵn hành trang cho cái chuyến hành trình này. Và lúc trước thì bạn không cần cái hành trang này nhưng mà nó vẫn ở đó. Và khi mà bạn bước vào cái ngưỡng cửa đại học này rồi thì nó bắt đầu nó ào ra và bạn bắt đầu hòa nhập vào cái môi trường đó, giống như kiểu là nhập gia tùy tục ý. Tức là sẽ có một số bạn sẽ hơi choáng ngợp lúc ban đầu, bản thân mình cũng đã bị choáng ngợp lúc ban đầu rất là nhiều. Nhưng mà nó là một cái giai đoạn của sự chấp nhận thôi, a journey of acceptance. Và mọi người cần phải học cách để sống cùng nó và phải thích nghi với nó. Tại vì dù gì mình cũng học đại học trong khoảng 3-4 năm hoặc là có những bạn học lâu hơn 5-6 năm chẳng hạn. Thì đường nào các bạn cũng sẽ gắn bó với cái môi trường đó. Nên là dù nó có khác biệt hay là nó có như thế nào đi nữa thì các bạn cũng hãy cố gắng học cách thích nghi với điều đó và phát triển bản thân dựa vào những cái sự khác biệt đó. Và còn nếu nói về việc là nó có vỡ mộng hay là không thì thực ra mình có thể chia cái câu trả lời ra khoảng 70% là không và 30% là có. Tại vì có một số thứ mà mình expect, mình kỳ vọng ấy, nhưng mà thật ra nó cũng không hẳn là một kỳ vọng 100% là mình muốn cái việc đó xảy ra. Tức là giống như kiểu là mình kỳ vọng là tất cả mọi người đều sẽ thân thiện với mình thì tất nhiên là tất cả mọi người sẽ không bao giờ có thể thân thiện với mình toàn bộ mọi người rồi, đúng không? Đấy, thì có một số cái kỳ vọng nó quá tích cực như thế thì tất nhiên là nó sẽ không diễn ra được. Và nếu mà nói vỡ mộng quá nhiều thì nó cũng không, tại vì mình đã chuẩn bị tinh thần cho những thứ này từ rất là sớm. Và mình cũng đã rất là may mắn khi mà mình đã quen được rất là nhiều bạn ở cái trường đại học của mình trước khi mà mình vào đại học ấy. Nên là thật sự là khi mà đến đó và gặp những người với tính cách như vậy và mình đã biết từ trước rồi thì mình không quá bất ngờ và mình rất là dễ hòa đồng vào cái cộng đồng với cái môi trường đó. Và mình tin rằng là mình đang làm rất tốt ở cái thời điểm hiện tại. Bạn có từng cảm thấy đại học nhàm chán không? Nếu có thì bạn đã làm gì để vượt qua giai đoạn này? Đối với câu hỏi này thì thật lòng trả lời thì mình không thấy đại học chán cho đến thời điểm hiện tại. Và mình rất là cảm thấy rất là hạnh phúc đối với những cái việc mà mình đã và đang thực hiện đối với cái hành trình đại học của mình và với cả cái startup của mình luôn. Và mình cảm thấy là cái việc học đại học nó tạo cho mình khá là nhiều cơ hội. Và nếu mà nói chán ấy, thì có lẽ là do mình ở một mình và nó sẽ rất là chán vào những cái thời điểm ví dụ như là khi mà mọi người có thể đi chơi cùng với gia đình của mình thì mình ở nhà một mình chẳng hạn. Thì đó là những khoảnh khắc mà mình sẽ cảm thấy rất là buồn tẻ và không có gì để làm. Đặc biệt là cái thời điểm mà khi mà tất cả mọi người đã hoàn thành xong cái kỳ bài luận ấy và không còn bất kỳ công việc nào để làm ở trường nữa. Đấy, thì ở thời điểm đó thì mọi người thường sẽ có một cái tâm thế là khi mà có quá nhiều bài thì mọi người lại cảm thấy căng thẳng. Nhưng mà sau khi mà làm xong hết tất cả các bài đó thì mọi người lại thấy chán vì mình không còn gì để làm nữa. Thì mình cũng đã từng rơi vào cái tình trạng đó rồi. Nhưng mà cũng khá là may là vì mình đã quen được rất là nhiều bạn và
ở đây cũng như là đã sáng lập ra rất là nhiều những dự án và tham gia vào nhiều câu lạc bộ. Nên là mỗi khi mà mình xong bài luận ấy thì mình lại dành những cái thời gian rảnh của mình để có thể đầu tư vào những dự án mình tham gia hơn, cũng như là thực hiện những cái kế hoạch mà những câu lạc bộ mình tham gia để đề xuất ra trong việc làm content. Và đó cũng là lý do mà mình bắt đầu luyện tập cái kỹ năng viết lách của mình nhiều hơn và thành lập ra cái trang blog của mình. Đối với mình là khi mà mình cảm thấy chán, tức là mình không có việc gì để làm, thì mình hãy cố gắng tạo ra một cái giá trị gì đấy trong cái khoảng thời gian mà mình thấy chán. Đó là cái cách của mình. Hoặc là mọi người có thể thử những cái cách mà nó rất là basic như là nghe nhạc hay là xem phim. Thì mình dành cũng kha khá thời gian để xem những bộ phim mà mình thích. Đặc biệt là những bộ phim tài liệu, thì gần đây mình rất là thích xem những cái bộ phim tài liệu về The Royal Family của Anh ấy, tức là về hoàng gia của Anh, kiểu nữ hoàng Anh, cái thứ như vậy. Thì mình rất thích cái bộ phim tài liệu đó và mình rất là tận hưởng những cái phút giây mình xem những cái bộ phim tài liệu đó trên Netflix chẳng hạn đó, và mình học được rất là nhiều thứ từ những bộ phim tài liệu đó. Và thực ra trong cái khoảng thời gian mình chán thì mình cũng dành thời gian để có thể chăm sóc bản thân nhiều hơn này. Ví dụ là mình nấu ăn nhiều hơn thay vì là mình mua những cái đồ ăn chế biến sẵn ở ngoài. Mình tập nấu những cái món mới và mình dần phát hiện ra là mình có một cái khả năng nấu ăn mà mình không biết là mình có được trước đó, và nấu ra được những khá là nhiều món ngon và mình có thể tự thưởng thức chẳng hạn. Và sau đó thì cùng chia sẻ với những cái group chat gia đình của mình, những group chat online trên Zalo chẳng hạn. Và càng ngày thì mình càng chia sẻ nhiều hơn về cuộc sống của mình trong cái group chat gia đình đấy, để cho mọi người có thể biết là ok, Nam ở ngoài này Nam đang làm cái gì, Nam ăn cái gì chẳng hạn đó. Thì tóm tắt lại thì khi mà mọi người chán thì có những thứ mọi người cần làm là quan tâm đến gia đình mình nhiều hơn này, quan tâm đến bản thân của mình nhiều hơn, và dành thời gian tham gia đầu tư vào những cái dự án mà mọi người cảm thấy hứng thú. Bạn có khám phá ra được những điều mới mẻ, hay ho và những trải nghiệm thú vị khi bước vào đại học không? Thành thật mà nói thì đối với mình một cái điều rất là mới mẻ và cực kỳ đặc biệt, đó chính là mình phát hiện ra cái niềm đam mê của mình đối với cái chữ academic, tức là học thuật. Mình sau khi mà dành cái khoảng thời gian để làm bài luận ý, thì mình nhận ra là mình rất là thích cái con đường học thuật này. Mình thích viết tiếng Anh, mình thích đọc những nghiên cứu research paper, mình thích tìm references, những cái nguồn tham khảo để có thể đưa vào cái bài luận của mình. Và mình rất là tự hào về cái chuyện đó. Và mình cảm thấy là mình có bị thích làm những cái assignment đấy và được nghiên cứu về những chủ đề trong chuyên ngành của mình. Mặc dù là mình không phải là một người quá giỏi về lý thuyết, nhưng mà mình rất là thích tìm hiểu thêm và rất là thích đọc. Và cái việc mà mình hứng thú với cái vấn đề học thuật như thế này, nó cũng giúp mình phát triển ra những cái content, những cái nội dung khi mà mình tham gia vào các dự án, và cũng như là xây dựng nên cái dự án Startup Morningstar Association Việt Nam của mình ý. Thì mình cũng dành thời gian đầu tư về cái lĩnh vực học thuật của tổ chức của mình nhiều hơn, và mình cảm thấy tự hào với những cái thành tích học thuật mà mình đạt được hiện tại. Đó là một điều rất là mới mẻ, tại vì lúc đầu khi mà làm những cái bài luận ở trường này mình thấy rất là chán và mình mất động lực khi mà mình không biết phải tìm nguồn ở đâu. Nhưng mà khi mà mình đã tìm được cái nguồn rồi thì mình đã thấy rất là hạnh phúc và rất là tự hào về điều đó. Một cái điều thay đổi nữa là trước đây mình chưa từng nghĩ là mình sẽ thích những cái thứ như là về kinh doanh, về doanh nghiệp và về nghiên cứu thị trường các thứ. Mình nghĩ là mình sẽ không bao giờ làm những cái liên quan đến những cái lĩnh vực đấy. Nhưng cuối cùng mình lại học marketing. Và khi học marketing thì mình học được rất là nhiều thứ, từ mô hình 4P, 7P, SWOT analysis và những cái thứ lý thuyết khác về leadership skill và management skill. Trong khi mà mình học đại học năm nhất thì đó là những thứ như là về làm marketing plan, hay là làm những cái như là experiential marketing, những cái marketing trải nghiệm thực tế chẳng hạn. Đó là cái điều mình khám phá ra và mình rất là thích. Và mình có tham gia một cái dự án gọi là Hood Prize. Đó là một chương trình về khởi nghiệp và mình làm với vai trò là Marketing Director Assistant. Thì ngoài cái việc là mình có thể apply những cái skill marketing mà mình học, thì mình cũng học được những cái thứ như là time management này, quản lý thời gian, và có thể cân nhiều thứ cùng một lúc.
như là vừa design, vừa viết bài content chẳng hạn. Và cái việc này giúp ích cho mình rất là nhiều khi mà mình tự xây dựng cái dự án riêng của mình và những cái startup riêng của mình ở bên ngoài. Ngoài ra thì khi mà tham gia cái chương trình Host Prize at BUV này thì mình cũng có được gặp rất là nhiều những anh chị CEO, những anh chị mà đã khởi nghiệp và họ đã thành công rồi và họ chia sẻ những câu chuyện của họ. Và khi mà mình gặp được những cái anh chị như vậy, những người anh chị như vậy thì mình cảm thấy rất là vui và vinh dự vì mình đã học được rất là nhiều thứ từ họ. Và mình sau cái chương trình đấy thì mình đã cảm thấy là mình có một tí gì đó đam mê với cái này và mình chưa từng nghĩ là mình sẽ có đam mê với cái này. Đó là một điều rất là mới lạ mà mình phát hiện khi mà mình dành thời gian để nghiên cứu thêm về những lĩnh vực mới và mình đã nghĩ là mình không thích những cái đó. Nhưng mà khi mà dành thời gian tham gia ấy thì mình lại cảm thấy là mình có thích cái này một tí và mình nghĩ là trong tương lai mình sẽ muốn thử làm cái này và được involve, được dấn thân vào cái con đường này thử xem sao. Đó là những cái phát hiện rất là mới với mình khi mà mình bắt đầu cái chặng đường đại học năm nhất. Và mình tin rằng là khi mình học năm 2 và năm 3 và khi mà mình đang xây dựng cái startup của mình và những dự án khác thì mình sẽ phát triển nhiều hơn nữa bằng những thứ mình học được, và đồng thời là mình sẽ phát hiện ra nhiều điểm mới hơn và hy vọng mình sẽ có nhiều thời gian để trao đổi với mọi người khi mà thời điểm đó đến. Lời cuối cùng bạn muốn gửi gắm đến những người sắp sửa bước chân vào con đường đại học và cả những ai đang gặp khó khăn khi cảm thấy đại học nhàm chán là gì? Và để kết thúc cái podcast của ngày hôm nay thì mình rất là cảm ơn mọi người đã dành thời gian và để nghe mình chia sẻ những điều này. Và mình biết là cái trải nghiệm đại học của mọi người sẽ khác nhau. Có thể là đối với mình tốt và có thể nó chưa tốt một số mặt. Nhưng mà mình tin rằng là có những trải nghiệm đã là một điều tốt rồi. Và mặc dù nó có xấu đi nữa thì mọi người cũng phải vượt qua nó, cũng như là học cách chấp nhận nó nhiều hơn. Và mình nghĩ là never try thì never know thôi. Tức là các bạn sẽ không thể lường trước được là những cái thứ mà mình thích thì liệu sau này mình có không thích nó hay không. Và ngược lại, giống như tương tự như cái hành trình của mình vậy. Và mình mong là mọi người có thể be yourself, có thể là chính mình khi mà dấn thân vào cái con đường đại học này, và có thể thực sự tận hưởng những năm đại học y như là những năm cấp 3 vậy. Tức là mọi người không nên có một cái mindset là đại học là căng thẳng hơn cấp 3, mà hãy thật sự tận hưởng nó và hòa mình vào nó. Đó. Và nếu mà có những cái khó khăn gì thì hãy tìm đến những bạn mà mọi người tin tưởng, và hoặc là gia đình của mọi người chẳng hạn, hoặc là những người sẽ luôn luôn ở bên cạnh của mọi người để mọi người có thể tâm sự và chia sẻ những điều trong cuộc sống. Đặc biệt là khi lên đại học, mọi người sẽ có rất là nhiều những thay đổi về tâm lý và những biến chuyển về mặt tinh thần. Và mình hy vọng mọi người sẽ có những năm đại học cực kỳ vui vẻ, thú vị, bổ ích và đầy những trải nghiệm mới lạ. Và chúc mọi người luôn luôn hạnh phúc với các quyết định của mình trong tương lai. Người ta thường hay nói đại học không phải là con đường duy nhất dẫn đến thành công, nhưng có thể nói tấm bằng đại học tốt là một lợi ích cho công việc của chúng ta sau này. Vậy, học đại học sẽ đem đến cho chúng ta những kiến thức và trải nghiệm gì? Và liệu con đường này có nhàm chán hay không?